Có những người từng yêu nhau bằng cả tâm hồn, bằng ánh mắt run rẩy khi nhìn thấy nhau giữa phố đông người. Có những bàn tay từng nắm thật chặt, từng hứa sẽ không buông, dù là trong giông bão hay những đêm lạnh nhất cuộc đời. Thế nhưng họ vẫn rời xa, không phải vì hết yêu, mà vì yêu chưa đủ hiểu, hiểu chưa đủ sâu, và đôi khi vì không hiểu chính mình. Người ta thường nói chỉ cần yêu là sẽ vượt qua tất cả, nhưng yêu không thôi, chưa bao giờ là đủ. Một chút hiểu lầm, một vết rạn lớn, một biến cố nhỏ, một đời không còn nhau. Chúng ta cứ nghĩ tình yêu sẽ mãi mãi khi cảm xúc còn nồng nàn. Nhưng tình yêu không tồn tại vĩnh viễn bằng cảm xúc, mà bằng sự lựa chọn tỉnh táo mỗi ngày. Khi một trong hai người không còn đủ bản lĩnh để ở lại, không còn đủ bình tĩnh để ngồi xuống lắng nghe, thì dù có yêu bao nhiêu cũng thành vô nghĩa. Tình yêu giống như một chiếc bình gốm đẹp, rất quý nhưng cũng mong manh. Chỉ cần va chạm một lần không cẩn thận sẽ có vết nứt. Và điều đau lòng là chúng ta thường không nhận ra điều đó sớm. Đến khi vết nứt lan ra khắp thân bình thì đã không còn cứu vãn được nữa. Vì sao chúng ta cứ lặp lại những sai lầm cũ trong tình yêu? Bởi vì chúng ta chưa học cách hiểu chính mình trước khi hiểu người khác. Bởi vì chúng ta yêu người nhưng không biết yêu bản thân. Và bởi vì chúng ta thường mang theo những tổn thương cũ, áp đặt lên một người mới, rồi chờ đợi họ chữa lành thay cho mình. Cổ nhân từng dạy, tu thân trước, tày da sau. Trong tình yêu cũng vậy, hãy tu tâm, rèn lòng, hiểu mình, rồi hãy bước vào trái tim người khác. Nếu bạn không biết mình cần gì, muốn gì, dễ tổn thương chỗ nào, thiếu hụt điều gì, thì bạn sẽ mong đối phương làm tất cả cho bạn. Nhưng không ai có thể mãi chạy theo để lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn bạn, trừ chính bạn. Chúng ta nên vượt qua thử thách trong tình yêu như thế nào? Không phải bằng cách ép nhau thay đổi, không phải bằng sự im lặng kéo dài như hình phạt, càng không phải bằng nước mắt hay trách móc, mà bằng thấu hiểu và bình tĩnh. Tình yêu bền vững không phải là tình yêu không có mâu thuẫn, mà là tình yêu biết học cách giải quyết mâu thuẫn. Giống như người xưa nói, mưa không vì một đám mây mà ngừng rơi. Nhưng nếu mây biết giữ nắng trong lòng, thì bầu trời sẽ không mãi xám. Nếu hai người đều biết lui một bước để nhìn rõ nhau hơn, biết chọn im lặng để lắng nghe thay vì phản ứng, thì tình yêu sẽ không dễ dàng bị đánh mất. Thử thách trong tình yêu là điều tất yếu. Điều quan trọng là có vượt qua cùng nhau hay tự buông tay để nhẹ lòng. Có một bí quyết của người xưa mà ít ai dạy chúng ta. Tình cảm muốn lâu dài không phải ở chỗ yêu bao nhiêu, mà là ở chỗ có thể kiên nhẫn bao nhiêu. Hạnh phúc không dành cho những người vội vã. Tình yêu thật sự cần sự kiên nhẫn và cả sự trưởng thành của hai tâm hồn. Nếu một người chỉ biết đòi hỏi mà không cho đi, chỉ biết đúng sai mà không biết bao dung, thì mối quan hệ đó dù có bắt đầu đẹp thế nào cũng khó lòng bền vững. Tình yêu không cần hoàn hảo, chỉ cần thật lòng. Hôm nay có thể bạn vừa trải qua một lần chia tay. Hôm nay có thể bạn đang day dứt với câu hỏi: vì sao mình yêu như thế mà vẫn không giữ được người? Hay nhẹ nhàng đặt tay lên ngực mình và hỏi liệu mình đã yêu họ bằng trái tim tỉnh thức, hay chỉ bằng những cảm xúc ngây thơ và kỳ vọng. Rồi một ngày bạn sẽ hiểu, tình yêu đúng là tình yêu khiến bạn trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Là tình yêu mà trong đó cả hai người đều tự do mà vẫn gắn bó. Không phải ràng buộc, không phải sợ hãi mất nhau, mà là thấu hiểu, là an tâm, là chấp nhận cả những phần không hoàn hảo trong nhau. Không phải ai yêu nhau sâu đậm cũng sẽ đi hết một đời. Nhưng nếu bạn đủ hiểu mình, bạn sẽ chọn được người phù hợp. Và nếu bạn biết vượt qua thử thách bằng lòng an nhiên, bạn sẽ không đánh mất chính mình dù có đánh mất ai đó. Hãy sống một cách tử tế, yêu một cách bình thản. Người đáng đến sẽ đến, người cần đi sẽ đi. Điều quan trọng là bạn vẫn còn chính bạn, và trái tim ấy vẫn biết yêu bằng sự bao dung, chứ không còn dại khờ. Không ai có nghĩa vụ yêu bạn mãi mãi, chỉ có bạn là người cần tự yêu lấy mình. Chúng ta lớn lên với một niềm tin rất ngây thơ rằng nếu mình yêu ai đủ nhiều, người đó sẽ yêu lại mình. Nếu mình đối xử tốt,
người khác sẽ mãi mãi ở lại. Nhưng rồi sau nhiều tổn thương, nhiều lần gục ngã trong yêu đương, tình thân hay thậm chí là tình bạn, chúng ta mới dần hiểu ra một điều đau lòng nhưng cần thiết. Không ai có nghĩa vụ phải yêu bạn mãi mãi. Tình cảm vốn là thứ mong manh nhất trong đời. Nó đến không hề báo trước và cũng có thể rời đi một cách lặng lẽ. Không ai sinh ra với cam kết suốt đời phải yêu thương bạn, phải hiểu bạn, phải ở lại bên bạn, dù là người từng hứa sẽ không rời xa. Và sự thật là người ta có thể thay đổi, tình cảm có thể đổi thay, mối quan hệ có thể rạn vỡ. Nhưng có một thứ, nếu bạn để mất, bạn sẽ lạc lối giữa chính cuộc đời mình. Tình yêu dành cho bản thân. Tình yêu của người khác là một món quà, còn tình yêu bản thân là điều sống còn. Khi ai đó yêu bạn, đó là một điều may mắn. Nhưng nếu bạn sống mà chỉ biết chờ người khác yêu mình, quan tâm mình, thấu hiểu mình, thì bạn đang trao quyền kiểm soát cảm xúc của mình cho người khác. Và rồi khi họ rời đi, bạn hoảng loạn. Bạn thấy mình như trống rỗng, vô giá trị. Bạn đau, bạn khóc, bạn níu kéo. Không phải vì tình yêu đó quá lớn, mà là vì bạn không còn lại gì của chính mình để bám víu. Có người từng nói, tình yêu của người khác là cái ô, nhưng bạn phải học cách đi dưới mưa mà không ướt. Nếu ô ấy không còn, hãy yêu chính mình trước. Hãy là ngọn nến tự sáng, để dù ai đến hay đi, bạn vẫn đủ ánh sáng sưởi ấm đời mình. Đừng đòi hỏi tình yêu như một món nợ. Không ai nợ bạn tình cảm cả. Nhiều người đau khổ vì một mối tình tan vỡ, vì một người rời đi, vì một ai đó bỗng dưng không còn yêu mình nữa. Họ oán trách, giận hờn. Tại sao lại đối xử với tôi như vậy? Tôi đã làm gì sai? Tôi đã dành cả trái tim mà vẫn không đủ sao? Thế nhưng họ quên mất rằng tình cảm không phải là điều có thể đong đếm, càng không phải là món nợ mà ai đó bắt buộc phải trả. Hôm nay người yêu bạn, ngày mai có thể không còn. Điều đó không có nghĩa là bạn không xứng đáng. Nó chỉ có nghĩa là bạn cần học cách tự yêu mình nhiều hơn, để không phải chờ ai đó đến mới cảm thấy đủ đầy. Khi bạn biết yêu bản thân, bạn sẽ không còn cầu xin sự hiện diện của ai trong đời mình. Bạn không còn lụy tình, không còn đau khổ tột độ khi ai đó quay lưng, không còn cố níu kéo một bàn tay đã buông lơi, một ánh mắt đã không còn dành cho bạn. Bạn sẽ bình thản nhìn họ rời đi, không phải vì bạn hết yêu, mà vì bạn hiểu, chỉ khi bạn yêu chính mình đủ đầy, bạn mới xứng đáng được yêu một cách lành mạnh và bền vững. Yêu bản thân không phải là ích kỷ. Yêu bản thân là biết mình có giá trị, biết mình cần gì, xứng đáng được trân trọng, và không phải chịu đựng một mối quan hệ chỉ để không cô đơn. Cổ nhân từng nói, muốn có người yêu mình, trước tiên hãy là người mà chính mình cũng muốn gắn bó cả đời. Đừng cố làm hài lòng người khác để giữ lấy tình yêu. Đừng đánh mất chính mình để đổi lấy một ai đó không thực lòng. Tình yêu thật sự không cần bạn gồng mình để trở nên đáng yêu. Người yêu đúng sẽ yêu bạn ở phiên bản thật nhất, không tô vẽ, không gượng ép. Và trước khi chờ một người như vậy đến, bạn cần học cách ở bên chính mình mà không thấy cô đơn, hiểu mình mà không thấy trống rỗng, yêu mình mà không cần ai khác xác nhận. Tình yêu không phải là tất cả. Bạn vẫn là một con người trọn vẹn, ngay cả khi không có ai bên cạnh. Người yêu bạn hôm nay, ngày mai có thể đổi thay. Người hứa mãi mãi cũng có thể rời đi vào một sớm mai. Chỉ có bạn là người duy nhất sống với chính mình đến cuối đời. Hãy yêu bản thân đủ nhiều để dù chuyện gì xảy ra, bạn vẫn có thể đứng dậy, lau nước mắt và tiếp tục sống thật kiêu hãnh. Hãy nhớ, không ai có nghĩa vụ yêu bạn mãi mãi, nhưng bạn thì có trách nhiệm không ngừng yêu thương chính mình. Tranh cãi không giết chết tình yêu, nhưng im lặng trong tổn thương thì có. Trong một mối quan hệ, nhiều người sợ cãi nhau, sợ lời qua tiếng lại làm rạn nứt, sợ những lần nóng giận làm đối phương mệt mỏi. Nhưng họ không biết rằng tranh cãi không phải là điều xấu. Trái lại, chính im lặng khi đau mới là thứ giết chết tình yêu một cách âm thầm và đáng sợ nhất. Khi còn đủ yêu, người ta còn muốn giải thích. Khi còn quan tâm, người ta còn muốn giải bày. Nhưng khi một trong hai người bắt đầu chọn im lặng,
Không phải vì họ trưởng thành hơn, mà là vì họ đã mệt. Họ thấy việc nói ra không còn cần thiết. Tranh cãi là biểu hiện của còn quan tâm. Hãy thử nghĩ lại mà xem. Lúc mới yêu nhau, dù chỉ một tin nhắn chậm trả lời, một câu nói vô tình cũng có thể khiến cả hai nổi giận. Nhưng sau cơn giận đó, họ lại cuống cuồng xin lỗi nhau, giải thích cho nhau, vì họ sợ mất nhau. Vì vậy, tranh cãi là một dạng quan tâm. Nó chứng tỏ người kia vẫn còn để tâm, vẫn còn muốn bạn hiểu mình, muốn tìm cách kết nối. Dù cách thể hiện có thể vụng về, có thể nóng nảy, nhưng ít ra vẫn còn ý chí để giữ. Chỉ khi tình cảm đã nguội lạnh, người ta mới chọn cách im lặng. Không còn cần giải bày, không còn cần bạn hiểu, không còn thiết tha việc ai đúng ai sai, không buồn cãi vã nữa, vì trong lòng đã có khoảng cách. Im lặng không chữa lành, im lặng chỉ đẩy nhau xa hơn. Im lặng khi tổn thương không làm cho vết thương lành lại, nó chỉ khiến vết thương ấy chảy máu trong âm thầm. Không lời nói nào được thốt ra, không sự thấu hiểu nào được xây thêm. Chỉ có những suy nghĩ tiêu cực chất chồng, những hiểu lầm càng lúc càng sâu. Người chọn im lặng có thể nghĩ, thôi, không nói nữa. Nói cũng vậy, nói ra chỉ thêm phiền. Nhưng người còn lại, nếu không đủ tinh tế, sẽ chẳng bao giờ hiểu rằng trong cái im ấy là hàng ngàn điều đang nghẹn lại trong tim. Đừng để tình yêu chết vì khoảng lặng không lời. Tình yêu không bao giờ chết chỉ vì một lần giận dỗi, một lần hiểu lầm hay vài ba lần cãi vã. Nhưng tình yêu sẽ chết dần trong những ngày không còn chuyện trò, không còn ánh mắt tìm nhau, không còn hỏi han mỗi tối, không còn tiếng anh à, em buồn, hay lời thủ thỉ hôm nay mình mệt một chút thôi. Khi yêu mà không còn nói với nhau được điều gì, tình yêu ấy chẳng khác gì một cái xác không hồn. Cùng ở trong một mối quan hệ, nhưng như hai người xa lạ, cùng bước bên nhau mà tâm hồn đã rẽ về hai hướng khác. Yêu nhau, quan trọng không phải lúc nào cũng hòa hợp, mà là còn đủ dũng cảm để đối diện. Con người cứ nghĩ, nếu mình cứ nhịn, cứ im lặng thì mọi chuyện sẽ qua. Nhưng yêu không phải là nhẫn nhịn đến mức mất đi cả tiếng nói của chính mình. Một mối quan hệ lành mạnh không phải là không bao giờ cãi nhau, mà là sau mỗi bất đồng vẫn đủ yêu để ngồi xuống lắng nghe nhau. Bạn không cần một mối quan hệ lúc nào cũng yên bình đến mức vô cảm. Bạn cần một tình yêu đủ chân thành để đôi khi có thể xô xát rồi lại quay về lau nước mắt cho nhau. Bởi vì hai người dù yêu nhau đến mấy cũng không thể giống nhau hoàn toàn, không tránh khỏi tổn thương, không thể luôn thấu hiểu. Nhưng nếu còn muốn ở bên nhau, hãy chọn nói ra thay vì im lặng. Khi bạn im lặng trong tổn thương, bạn đang tự cắt đứt sợi dây kết nối. Người ta không đọc được tâm trí nhau. Không ai đủ thần giao cách cảm để hiểu bạn đang buồn chỗ nào, đau ra sao. Nên nếu bạn cứ im lặng, cứ kìm nén, cứ nuốt nước mắt vào trong, thì sớm muộn gì người kia cũng sẽ quen với việc bạn ổn cả mà. Rồi đến một ngày, họ sẽ không còn hỏi bạn nữa, bạn cũng sẽ không còn muốn nói nữa. Và thế là tình yêu rạn ra từng chút mà chẳng ai biết tại sao. Chọn người yêu mình đủ nhiều để muốn hiểu và đủ chín chắn để lắng nghe. Tình yêu không cần phải cầu toàn, nhưng rất cần sự chân thật. Nếu buồn hãy nói, nếu thấy không ổn hãy nói, nếu bị tổn thương càng phải nói. Đừng để tổn thương ngủ yên trong tim rồi biến thành sự lạnh nhạt không lời. Cũng đừng chọn cách im lặng để dằn mặt hay chờ người kia xuống nước. Đó không phải là yêu, đó là trò chơi cảm xúc. Và trò chơi đó không có người thắng, chỉ có hai trái tim cùng rạn vỡ. Hãy nhớ, một cơn giận có thể giải tỏa bằng một cuộc nói chuyện, nhưng một sự im lặng kéo dài có thể biến yêu thương thành xa lạ. Yêu không có nghĩa là không tổn thương nhau, mà là dù tổn thương đến đâu vẫn muốn cùng nhau chữa lành. Bằng cách mở lời, bằng cách ngồi xuống, bằng cách nói với nhau, em buồn đấy, anh nghe em nói được không? Anh sai rồi, nhưng anh không muốn mất em. Tình yêu không cần quá nhiều điều hoa mỹ, chỉ cần hai người đủ thẳng thắn để nói ra và đủ chân thành để cùng sửa sai. Đừng cố sửa người kia, mà hãy hiểu chính mình trước. Trong những mối quan hệ yêu đương
hay hôn nhân, chúng ta thường mang theo một kỳ vọng âm thầm người kia sẽ thay đổi vì mình. Chúng ta muốn họ trở nên tinh tế hơn, biết quan tâm hơn, bớt vô tâm hơn. Và đôi khi ta mong họ trở thành phiên bản lý tưởng mà chính ta vẽ ra trong đầu. Nhưng sự thật là không ai được sinh ra để hoàn hảo theo mong muốn của người khác. Tình yêu không phải là công cuộc cải tạo người kia. Bạn không đến với ai đó để làm người hướng dẫn cuộc đời cho họ. Bạn không phải là giáo viên để dạy họ cách sống, cách cư xử hay cách yêu bạn theo cách bạn muốn. Người kia cũng là một cá thể độc lập với lịch sử riêng, tổn thương riêng, góc nhìn riêng và cách yêu riêng. Khi bạn cứ mãi tìm cách sửa đổi người khác, bạn đang quên mất rằng mỗi người đến với nhau không phải để thay đổi mà là để thấu hiểu, không phải để áp đặt mà là để chấp nhận. Và nếu bạn cứ cố gắng biến họ thành hình mẫu mình tưởng tượng, thì dù cho họ thay đổi được một vài điều, cái thay đổi đó cũng không đến từ sự tự nguyện mà là từ sự gồng gánh. Mà những gì không đến từ trái tim, sớm muộn rồi cũng sẽ rạn nứt. Mỗi người là một tấm gương phản chiếu chính bạn. Khi bạn thấy người yêu mình hay cằn nhằn, hãy hỏi vì sao mình lại thấy khó chịu, mình đã kỳ vọng điều gì ở họ. Khi bạn thấy người kia quá lạnh lùng, hãy soi lại, mình có đang bị phụ thuộc vào cảm xúc của họ không? Mình có đang đòi hỏi hơn mức cần thiết? Thường thì thứ làm ta đau không phải hành động của người khác, mà là cái cách ta diễn giải hành động đó. Và nguồn gốc sâu xa của sự tổn thương nằm ở những điểm mà chính mình chưa hiểu rõ trong lòng. Người kia không có lỗi vì không giống như bạn muốn, nhưng chính bạn có trách nhiệm với những kỳ vọng và cảm xúc mà bạn đang mang. Hiểu mình là biết giới hạn, biết điều gì nên giữ và điều gì nên buông. Khi bạn hiểu mình, bạn sẽ biết đâu là ranh giới mình không thể chấp nhận và đâu là những điều có thể bao dung. Bạn sẽ không còn trách móc người kia chỉ vì họ không nhắn tin mỗi giờ. Bạn sẽ thôi mong người ấy trở nên lãng mạn như phim Hàn hay sâu sắc như những câu cu tê trên mạng xã hội. Bạn sẽ thấy người kia có thể không hoàn hảo, nhưng họ đang cố gắng theo cách riêng của họ. Hiểu mình là biết đâu là sự tổn thương từ quá khứ đang ảnh hưởng đến hiện tại, là nhận ra mình ghen tuông không vì người kia có lỗi, mà vì mình từng bị phản bội trong một mối quan hệ khác, là hiểu rằng mình dễ giận không phải vì người ấy quá vô tâm, mà có thể vì trong lòng mình đang có quá nhiều kỳ vọng chưa được nói ra. Thay vì hỏi tại sao anh hay cô ấy không thay đổi, hãy hỏi tại sao điều này lại khiến mình tổn thương đến thế. Câu hỏi ấy sẽ đưa bạn về bên trong, đưa bạn quay lại với những cảm xúc đang cần được nhìn nhận, thay vì đổ lỗi ra bên ngoài. Bởi vì nếu bạn không hiểu chính mình, bạn sẽ cứ mãi loay hoay với việc nắn chỉnh người khác để vừa với khung hình lý tưởng trong tim bạn. Và bạn sẽ quên mất tình yêu không phải là việc tìm được ai đó giống mình, mà là học cách yêu ai đó khác mình. Người trưởng thành trong tình yêu không cố gắng thay đổi nhau, mà cùng nhau lớn lên. Họ không đến với nhau để sửa chữa, mà để hỗ trợ. Họ nhìn thấy những phần chưa hoàn hảo của nhau, nhưng không lên án. Họ góp ý, chứ không ép buộc. Họ chia sẻ, chứ không ra lệnh. Họ hiểu rằng ai cũng cần thời gian để chuyển hóa, và không phải sự thay đổi nào cũng diễn ra theo đúng lịch trình của mình. Người kia có thể sai, nhưng bạn cũng có thể đang chưa thật sự hiểu họ. Người kia có thể vô tâm, nhưng bạn cũng có thể đang yêu cầu họ trở thành người mà chính họ chưa từng là. Yêu không phải là làm cho người kia đúng chuẩn, mà là cùng nhau khám phá bản thân sâu hơn. Yêu là một hành trình khám phá, mà điều đầu tiên bạn cần khám phá không phải là người kia, mà là chính bạn. Khi bạn hiểu mình đủ sâu, bạn sẽ không còn cố uống người khác để họ yêu bạn theo cách bạn mong. Bạn sẽ biết cách giao tiếp rõ ràng, đặt ranh giới lành mạnh và chấp nhận cả phần chưa hoàn thiện của nhau. Yêu là chấp nhận cùng nhau chưa đủ tốt, nhưng không rời đi khi chưa đủ hiểu. Hãy nhớ, người mà bạn đang cố sửa cũng từng là đứa trẻ có vết thương. Và người duy nhất bạn có thể thay đổi là chính bạn. Thay vì mất thời gian để than phiền về người kia, hãy quay về bên trong. Khi bạn đủ hiểu mình, bạn sẽ biết điều gì xứng đáng giữ lại, điều gì nên rời đi,
và yêu thương như thế nào mà không đánh mất chính mình. Trong suốt những năm tháng tuổi trẻ, chúng ta thường bị cuốn hút bởi những mối tình mãnh liệt, những người khiến trái tim mình rung động dữ dội, khiến tim đập nhanh hơn, chỉ vì một ánh nhìn, một câu nói ngẫu nhiên hay một hành động tình cờ. Chúng ta lầm tưởng rằng tình yêu đích thực phải là thứ khiến mình bối rối, hồi hộp và khắc khoải mong chờ, phải là những cơn say mê điên dại, phải là cảm giác như sống trong một cơn mơ rực rỡ. Dẫu biết rằng mỗi khi tỉnh giấc là tim lại nhói đau, nhưng khi trải qua đủ nhiều những mối quan hệ khiến trái tim mỏi mệt, đủ nhiều những lần đặt niềm tin rồi hụt hẫng, đủ nhiều đêm dài không ngủ vì một người không còn ở bên, ta mới nhận ra rằng điều trái tim thật sự cần không phải là cảm giác say, mà là cảm giác bình yên. Bởi vì cái làm ta say có thể đến từ một ánh nhìn quyến rũ, một lời nói ngọt ngào, một cử chỉ lãng mạn thoáng qua. Nhưng cái làm ta an thì cần thời gian, cần sự kiên nhẫn, cần cả một quá trình âm thầm yêu thương và xây dựng. Người khiến bạn say thường là người dễ khiến bạn rơi vào ảo mộng, nhưng người làm bạn an lại là người cho bạn cảm giác được trở về chính mình. Không cần gồng, không cần giả vờ, không cần cố gắng để trở nên hoàn hảo, vì họ chấp nhận bạn với tất cả những gì bạn là, cả đẹp lẫn chưa đẹp, cả mạnh mẽ lẫn yếu đuối. Người khiến bạn say có thể khiến tim bạn đập rộn ràng, khiến bạn thao thức giữa đêm, khiến bạn chạy theo họ không ngừng nghỉ. Nhưng người khiến bạn an sẽ khiến bạn ngủ ngon vào mỗi tối, khiến bạn nhẹ lòng mỗi lần nhắn tin, khiến bạn thấy lòng bình thản, như thể tất cả sóng gió ngoài kia cũng không thể làm tổn thương bạn được nữa. Trong thế giới đầy biến động và lo toan này, có một người để bên cạnh, không làm mình điên cuồng yêu đương, mà chỉ cần lặng lẽ bước cùng nhau qua những tháng ngày tĩnh lặng. Đó đôi khi mới là một thứ tình yêu đáng quý hơn cả. Khi còn trẻ, ta dễ bị thu hút bởi những điều lung linh bên ngoài, như cách người ấy ăn mặc, nói chuyện, nụ cười cuốn hút hay sự quyến rũ đầy bí ẩn của họ. Nhưng càng trưởng thành, ta càng thèm một tình yêu đơn giản mà sâu sắc, một tình yêu không quá ồn ào nhưng luôn hiện diện, một người không cần nói quá nhiều lời yêu thương hoa mỹ, nhưng ở bên họ ta cảm thấy được chở che, được thấu hiểu và không bao giờ thấy cô đơn. Người khiến bạn say có thể khiến bạn bay bổng, nhưng cũng có thể là người khiến bạn rơi xuống không phanh khi họ thay lòng. Người khiến bạn say có thể dễ dàng bước vào cuộc đời bạn với những điều ngọt ngào, rồi cũng dễ dàng rời đi khi không còn hứng thú. Còn người làm bạn an có thể không khiến bạn thấy tim đập dồn dập mỗi lần gặp mặt, nhưng lại là người vẫn kiên nhẫn ở bên bạn trong những ngày bạn xấu xí, lười biếng, khó tính, và cả khi bạn không còn là phiên bản rực rỡ nhất của chính mình. Tình yêu, suy cho cùng, không phải là trò chơi cảm xúc nơi người ta chạy đua xem ai nhớ ai nhiều hơn, ai ghen tuông hơn, ai đau khổ nhiều hơn. Tình yêu trong hình thức trưởng thành nhất của nó là khi hai con người nhìn thấy nhau rõ ràng trong những khuyết điểm, tổn thương, quá khứ và cả những góc tối không ai thấy, nhưng vẫn chọn ở lại bên nhau, không vì đam mê cuồng nhiệt nhất thời, mà vì lòng tin vững bền vào một tương lai đủ an toàn để dựa vào. Sự rung động của tuổi trẻ có thể là thứ khiến bạn không thể quên, nhưng chính sự bình yên trong tâm hồn mới là thứ khiến bạn muốn ở lại mãi mãi. Có thể bạn đã từng nghĩ rằng nếu không có cảm giác say mê như phim ảnh, như ngôn tình, thì đó không phải là tình yêu. Nhưng khi bạn bước qua những ngây dại ban đầu, bạn sẽ nhận ra người làm bạn an mới là người mà trái tim bạn đang thực sự cần. Người làm bạn say thường khiến bạn đặt câu hỏi: liệu họ có thật lòng? Liệu mình có đủ tốt? Liệu họ có yêu mình nhiều như mình yêu họ? Nhưng người làm bạn an sẽ khiến bạn không cần đặt câu hỏi, không cần chạy theo, không cần đo lường tình cảm, bởi vì tình yêu của họ đủ rõ ràng, đủ ấm áp, đủ gần gũi để bạn không còn nghi ngờ, không còn bất an, không còn phải hoài nghi về vị trí của mình trong trái tim họ. Và nếu một ngày nào đó bạn thấy bản thân không còn mong một mối tình quá nhiều kịch tính hay hồi hộp, không cần phải yêu kiểu chết đi sống lại, mà chỉ mong có người nắm tay mình thật chặt, ngồi bên nhau khi chẳng cần nói gì, hiểu được nhau trong cả những phút giây lặng thinh, thì xin chúc mừng, bạn đang học được cách chọn người làm mình an thay vì chọn người làm mình say.
Tình yêu thật sự không khiến bạn mệt, mà khiến bạn muốn cố gắng. Khi nhắc đến tình yêu, người ta thường dễ nghĩ đến những cảm xúc mãnh liệt, những lần cãi vã đến kiệt sức, những giận hờn đến rơi nước mắt, những nỗi nhớ đến xé lòng, hay những đêm dài không ngủ vì một người. Và rồi, có lúc ta tự hỏi, tình yêu có đáng để mệt mỏi như thế không? Nhưng thật ra, nếu phải mệt thì đó có thật sự là tình yêu, hay chỉ là một sự lệ thuộc mang tên yêu thương? Tình yêu thật sự không khiến bạn thấy kiệt quệ. Nó không làm bạn tổn thương đến mức đánh mất chính mình. Nó không biến bạn thành người luôn phải xin lỗi dù không sai, luôn phải im lặng dù lòng đầy ấm ức, hay luôn phải chạy theo người khác để níu giữ một mối quan hệ đang rạn vỡ. Tình yêu thật sự không khiến bạn phải gồng mình gắn bó, mà khiến bạn tự nguyện bước tới, tự nguyện vun vén và tự nguyện cố gắng, bởi vì bạn cảm thấy hạnh phúc khi làm điều đó. Người thật lòng yêu bạn sẽ không làm bạn nghi ngờ chính bản thân mình. Họ sẽ không để bạn sống trong hoài nghi, trong cảm giác lo sợ mất đi, hay phải luôn cố gắng chứng minh giá trị của mình. Mà ngược lại, tình yêu họ mang đến khiến bạn cảm thấy vững vàng hơn, bình tĩnh hơn, tự tin hơn, và quan trọng nhất là khiến bạn muốn trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình mỗi ngày. Bởi tình yêu thật sự không phải là nơi để hai người tìm cách kiểm soát nhau, mà là nơi để hai tâm hồn đồng hành, nâng đỡ và chữa lành cho nhau. Không phải là mối quan hệ khiến bạn cảm thấy như một cuộc thi, xem ai yêu nhiều hơn, ai hy sinh nhiều hơn, mà là sự kết nối khiến cả hai người đều thấy được nuôi dưỡng, được tôn trọng và được khuyến khích phát triển. Bạn sẽ biết mình đang ở trong một tình yêu thật sự khi dù có những ngày mệt mỏi vì cuộc sống, chỉ cần nghĩ đến người ấy, bạn lại thấy như có thêm chút sức mạnh để bước tiếp. Khi dù biết bản thân còn nhiều điều chưa tốt, nhưng bạn sẵn sàng thay đổi từng chút một, không phải vì bị ép buộc, mà vì bạn muốn trở nên xứng đáng hơn với người ở bên. Và ngược lại, bạn cũng thấy người ấy nỗ lực từng ngày để thấu hiểu bạn, để không bỏ mặc bạn với những cảm xúc tiêu cực, để cùng bạn vượt qua thử thách thay vì chỉ trích hay rời đi. Tình yêu thật sự không khiến bạn cảm thấy nhỏ bé, mà khiến bạn trưởng thành. Nó không vắt kiệt năng lượng của bạn, mà tiếp thêm cho bạn động lực. Nó không khiến bạn loay hoay với những câu hỏi không có lời đáp như liệu người ấy có còn yêu mình không? Mình có đủ tốt chưa? Mà khiến bạn tự nhủ, mình sẽ cố gắng thêm một chút nữa, vì người ấy và cũng vì chính mình. Có lẽ khi còn trẻ, ai trong chúng ta cũng từng rơi vào những cuộc tình làm mình kiệt quệ. Những lần hy sinh quá nhiều, chịu đựng quá lâu, yêu quá sâu, mà cuối cùng chỉ còn lại sự trống rỗng. Rồi ta tưởng rằng yêu là phải chịu khổ, là phải mệt mỏi, là phải khóc thật nhiều mới xứng đáng gọi là tình yêu. Nhưng không, đó chỉ là những mối quan hệ chưa lành, những tình cảm chưa đúng người, đúng lúc. Tình yêu thật sự không khiến bạn phải rơi nước mắt quá nhiều. Nếu có nước mắt, đó là nước mắt của xúc động, của cảm thông, của vỡ òa trong hạnh phúc, chứ không phải nước mắt tủi thân vì bị bỏ quên, vì bị xem nhẹ, hay vì cảm thấy mình không được yêu như mình xứng đáng. Người yêu bạn thật sự sẽ không để bạn phải một mình cố gắng. Họ sẽ không để bạn phải loay hoay gánh cả mối quan hệ trong sự im lặng. Họ sẽ cùng bạn gỡ từng nút thắt, cùng bạn vượt qua từng khó khăn, cùng bạn lớn lên trong hành trình yêu và được yêu. Chính sự đồng hành ấy mới là thứ khiến bạn muốn cố gắng. Bởi bạn biết có người đang nắm tay bạn thật chặt, không phải chỉ khi vui vẻ, mà cả những lúc giông bão. Khi bạn ở bên một người khiến bạn cảm thấy nhẹ lòng hơn, không phải vì họ hoàn hảo, mà vì họ thật tâm muốn hiểu bạn, muốn cùng bạn trưởng thành. Bạn sẽ thấy tình yêu không còn là điều khiến mình mệt mỏi, mà là nơi để mình nương tựa, để mình nghỉ ngơi sau những ngày đời sống đầy áp lực. Tình yêu thật sự không phải là cơn mưa rào khiến bạn ướt sũng rồi biến mất. Nó là dòng suối mát âm thầm chảy qua tâm hồn bạn, làm dịu những vết thương cũ, nuôi dưỡng những điều tốt đẹp trong bạn lớn dần lên. Và rồi bạn nhận ra tình yêu không cần phải là điều quá lớn lao, chỉ cần là một ánh mắt luôn hướng về bạn, một bàn tay sẵn sàng nắm lấy bạn mỗi khi chênh vênh, một lời nhắc nhở nhẹ nhàng rằng anh hoặc em luôn ở đây, thế là đủ.
Và khi tình yêu không còn là cuộc chiến mà trở thành hành trình cùng nhau vuông vén mỗi ngày, bạn sẽ không thấy mệt nữa. Bạn sẽ chỉ thấy lòng mình đầy ắp sự biết ơn vì đã gặp được một người khiến bạn muốn cố gắng, không phải để giữ lấy họ bằng mọi giá, mà là để cùng họ đi xa hơn trong cuộc đời này. Nếu bạn đang yêu mà thấy mình mệt mỏi, nếu bạn đang cố gắng giữ một bàn tay đang dần trượt khỏi tay mình, hoặc nếu bạn đang nhìn vào một tình yêu từng đẹp đẽ nhưng giờ chỉ còn lại những khoảng im lặng, những tổn thương không tên, thì xin bạn đừng vội trách người kia, đừng vội trách chính mình, và càng đừng nghĩ rằng tình yêu là sai lầm. Tình yêu vốn không sai, chỉ là có những người đến với bạn để dạy bạn một điều gì đó về sự kiên nhẫn, về lòng tin, về giới hạn của bản thân, rồi họ rời đi. Và việc của bạn không phải là níu giữ ai ở lại bằng mọi giá, mà là học cách giữ lấy chính mình, giữ cho mình không đánh mất lòng tự trọng, không đánh mất giá trị, không đánh mất bình yên nội tâm, chỉ vì yêu một người không đúng. Tình yêu đúng sẽ không khiến bạn thu mình lại, mà sẽ giúp bạn nở rộ. Tình yêu đúng không đẩy bạn rơi xuống vực thẳm, mà sẽ kéo bạn lên khỏi những vùng cảm xúc tăm tối nhất. Tình yêu đúng không chỉ là ánh sáng trong những ngày hạnh phúc, mà còn là ngọn lửa sưởi ấm bạn trong những ngày đời trở lạnh. Và nếu tình yêu bạn đang có không như thế, nếu bạn phải gồng mình để được yêu, phải nín lặng để được yên, phải chịu đựng để không mất đi người kia, thì có lẽ đó không phải là tình yêu, mà là một bài học. Khi bạn buông, đừng buông trong tức giận, oán trách hay tiếc nuối. Hãy buông bằng cả trái tim đã từng yêu trọn vẹn, đã từng hy sinh, đã từng cố gắng hết mình, để rồi giờ đây đủ chín chắn để rời đi trong bình an. Bởi vì người thật sự dành cho bạn sẽ không cần bạn đánh đổi chính mình để ở lại. Và bạn chỉ có thể nhận ra người đó khi bạn đã đủ mạnh mẽ vượt qua được những thử thách, những sai lầm, những mối quan hệ dở dang với lòng biết ơn, chứ không oán hận. Đừng hỏi tại sao mình yêu sâu mà lại không được ở lại. Đừng nghĩ rằng mình không xứng đáng vì người kia đã rời đi. Có thể bạn yêu rất đúng, chỉ là bạn yêu trước khi người đó kịp trưởng thành. Thứ bạn cần học không phải là cách giữ người ở lại, mà là cách giữ lấy trái tim mình vẫn tử tế, ấm áp và không khép lại sau những tổn thương. Rồi đến một ngày, khi bạn không còn yêu để khỏa lấp khoảng trống, không còn tìm người để xoa dịu nỗi cô đơn, mà bạn yêu vì bạn có quá nhiều điều tốt đẹp để sẻ chia, thì người ấy sẽ đến. Một người không làm bạn mất cân bằng, không khiến bạn nghi ngờ giá trị bản thân, mà là người khiến bạn thấy bình yên khi ở cạnh, thấy đủ đầy khi nắm tay, và thấy vững vàng khi đi bên nhau trong cả những ngày bão tố. Tình yêu đúng không làm bạn gồng gánh, mà khiến bạn muốn nhẹ nhàng cố gắng mỗi ngày. Và nếu bạn đã từng yêu hết lòng, từng đau đớn đến tận cùng, thì xin chúc mừng bạn, vì bạn đang bước những bước rất thật, rất can đảm trên con đường đi tới một tình yêu xứng đáng. Chỉ cần bạn vẫn giữ lấy lòng mình dịu dàng sau bão giông, một ngày nào đó bạn sẽ gặp được một người không khiến bạn say, mà khiến bạn an. Và khi đó bạn sẽ hiểu, tình yêu thật sự không phải là nơi bạn đánh mất chính mình, mà là nơi bạn trở về là chính mình một cách trọn vẹn nhất. Chương trình của chúng tôi đến đây xin tạm dừng. Nếu các bạn thấy nội dung này hay thì hãy thả tim và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nếu chưa đăng ký kênh thì hãy bấm nút đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa của chúng tôi nhé. Chào tạm biệt.